Chào các bạn quay lại với khóa học quảng cáo TikTok thực chiến. Và hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về phần 7 phân tích dữ liệu quảng cáo TikTok và đâu là những cái số liệu quan trọng mà chúng ta cần phải nắm khi chạy quảng cáo TikTok. Đầu tiên các bạn phải biết đó là CPM, chi phí trên 1.000 lượt hiển thị. Công thức tính CPM sẽ tính bằng tổng chi phí quảng cáo chia số lần hiển thị và nhân cho 1.000. CPM ý nghĩa của nó là gì? Đo lường chi phí của bạn phải trả cho 1.000 lần quảng cáo được hiển thị đến người dùng. Đây là chỉ số thể hiện mức độ hiệu quả về mặt chi phí và tiếp cận số lượng lớn người xem. Mức trung bình này ở trên TikTok này dao động này, nhưng mà nó phải tùy vào ngành hàng nhé. Tiếp đến này, CPM cao có thể là do nhắm mục tiêu, tệp khách hàng cạnh tranh hoặc thời điểm quảng cáo có nhiều đối thủ cùng chạy. CPM thấp thường do quảng cáo có khả năng tiếp cận dễ dàng với tệp đối tượng ít cạnh tranh. Đấy. Nguyên nhân chỉ số CPM thấp này, target sai đối tượng khách hàng hoặc chọn vị trí quảng cáo không hiệu quả này, chất lượng sáng tạo creative của quảng cáo không hấp dẫn này, quảng cáo bị đánh giá thấp bởi người dùng này. Giải pháp cải thiện này, điều chỉnh đối tượng mục tiêu, tập trung vào các tệp có mức độ cạnh tranh vừa phải nhé, chúng ta không nên chọn những tệp cạnh tranh cao. Cải thiện nội dung hình ảnh quảng cáo để tăng sự chú ý này, tối ưu hóa khung thời gian hiển thị này để tránh trường hợp cạnh tranh hoặc những cái thời điểm mà nhiều người chạy đấy. Thứ hai là chúng ta phải biết chỉ số là click through rate, tỷ lệ nhấp chuột. Đấy, CTR mình sẽ gọi tắt là CTR nhé. Nó được tính bằng tổng số lần nhấp chuột chia cho số lần hiển thị và nhân cho 100. CTR thì nó sẽ phản ánh người dùng nhấp vào quảng cáo khi nhìn thấy nó. Chỉ số này nó đo lường cho mức hấp dẫn của quảng cáo và thông điệp bạn truyền tải. Mức trung bình ở trên TikTok của CTR là 1 đến 5% tùy vào nội dung của ngành hàng. Mình lấy ví dụ như nếu ngành hàng thời trang thì có thể là từ 0.85 cho đến tầm 1 là gọi là tạm ổn. Còn nếu từ 1 đến 3 thì là tốt, hoặc là trên 3 thì là xuất sắc hơn, ví dụ vậy. CTR phản ánh điều gì? Cho thấy nội dung quảng cáo hấp dẫn, thu hút và truyền tải thông điệp rõ ràng. CTR thấp có thể do tiêu đề không thu hút, hình ảnh không nổi bật hoặc không có lời kêu gọi hành động nhấp vào sản phẩm đấy. Nguyên nhân chỉ số CTR thấp tức là nội dung sáng tạo không thu hút này, không đánh trúng tâm lý hoặc nỗi đau của người dùng. Nội dung chưa được tối ưu, thiếu yếu tố cảm xúc và kêu gọi hành động. Hoặc là các bạn target sai nhóm khách hàng mục tiêu như vậy. Giải pháp cải thiện CTR là tối ưu hóa nội dung, chủ đề, hình ảnh, thông điệp hấp dẫn. Thêm các yếu tố tương tác như CTA hoặc ưu đãi voucher giảm giá. Điều chỉnh đối tượng mục tiêu phù hợp dựa trên hành vi và sở thích, được chưa? ROI tức là Return on Investment, tức là tỷ lệ hoàn vốn đấy. ROI sẽ được tính bằng tổng doanh thu gộp chia cho tổng chi phí quảng cáo. Nguyên nhân dẫn đến ROI thấp này, doanh thu thấp tức là sản phẩm không có tính cạnh tranh, không hấp dẫn đối với khách hàng, nội dung quảng cáo không thuyết phục hoặc không chạm đúng nhu cầu, được chưa? Là do là cái ROI thấp là do doanh thu thấp nhé. Ngoài ra số 2 nữa là do nó công thức ở đây rồi thì rõ ràng rồi, một là doanh thu ông thấp thôi, hai là chi phí quảng cáo ông quá cao, ông chạy quá đắt, ông chạy sai tệp khách hàng, nhóm những khách hàng không phù hợp hoặc không có nhu cầu, quá tập trung vào các kênh quảng cáo đắt đỏ mà không thử nghiệm các kênh khác. Ví dụ chúng ta không livestream này, chúng ta không tối ưu sản phẩm này, ví dụ vậy, giá bán đắt này, không chịu làm video gắn giỏ hàng, ví dụ vậy. Vậy thì đặc biệt là những ông nào chạy quảng cáo GMV ấy, chúng ta nhớ phần này. Giải pháp để tăng ROI này, tối ưu chi phí này, điều chỉnh nhóm khách hàng mục tiêu, thời gian chạy để giảm CPM và CPA, tức là chúng ta phải tối ưu những chỉ số trước. Thứ hai nữa là sử dụng công cụ đo lường để loại bỏ các đối tượng, những cái nhóm không mang lại hiệu quả này. Chúng ta có thể tăng giá trị đơn hàng lên này, ví dụ như là thêm các chương trình khuyến mãi đi kèm hoặc upsell sản phẩm, tức là bán thêm đấy. Cải thiện trải nghiệm khách hàng để tăng cái tỷ lệ khách hàng trung thành, tức là khách hàng sẽ trung thành với thương hiệu của chúng ta, mua hàng lặp đi lặp lại. Tăng tỷ lệ chuyển đổi bằng cách tối ưu landing page, tối ưu giỏ hàng, quy trình thanh toán mua hàng đơn giản, trải nghiệm và loại nội dung thông điệp để tìm ra các cái phiên bản quảng cáo, cái này gọi là test A/B đấy, test nhiều content quảng cáo và sản phẩm và các thông điệp khác nhau để tăng cái số lượng quảng cáo hiệu quả lên nhé. Thứ tư là ROAS, tỷ lệ doanh thu trên chi phí quảng cáo, được tính bằng doanh thu từ quảng cáo chia cho chi phí quảng cáo. ROAS cho biết là mỗi đô la bạn bỏ ra thu về được bao nhiêu đô la doanh thu, nó gọi là 1 đồng bỏ ra quảng cáo thì thu về bao nhiêu đồng doanh thu đấy. Thì để giúp chúng ta biết về mức độ hiệu quả của doanh thu chi phí quảng cáo. Trung bình ROAS thường là từ 2x đến 1x cho các ngành hàng có biên độ lợi nhuận tốt. Và ROAS phản ánh điều gì? ROAS cao cho thấy quảng cáo tạo ra nhiều doanh thu với chi phí bỏ ra. ROAS thấp có thể do giá trị đơn hàng thấp, chi phí quảng cáo quá cao hoặc là tỷ lệ convert thấp này, các bạn nhớ nhé, cái này rất quan trọng luôn. Nguyên nhân chỉ số thấp này, chọn sai tệp khách hàng hoặc không tối ưu thông điệp bán hàng, chi phí cho mỗi khách hàng chuyển đổi quá cao, nội dung không đủ sức thuyết phục dẫn đến hành động mua hàng. Giải pháp cải thiện này, tối ưu nội dung thông điệp phù hợp hơn với khách hàng mục tiêu, giảm chi phí quảng cáo bằng cách tối ưu targeting và creative, cải thiện phiếu bán hàng để gia tăng giá trị đơn hàng và tăng tỷ lệ chuyển đổi, được chưa? Cách tối ưu ROAS.
Thứ năm là conversion rate, tức là cái tỷ lệ chuyển đổi đấy, nó được tính bằng số lượt chuyển đổi chia cho số lần nhấp chuột nhân cho 100. Vậy thì CVR nó sẽ ảnh hưởng bởi thực hiện hành động mua hàng, điền form đăng ký sau khi nhấp vào quảng cáo. Trung bình ở trên TikTok tỷ lệ chuyển đổi là 1 đến 3% cho những sản phẩm và tiêu dùng nhanh và dịch vụ. CVR phản ánh điều gì? CVR cao cho thấy quảng cáo có khả năng thuyết phục tốt này, và khách hàng có, tức là chúng ta target đúng nhóm khách hàng quan tâm. CVR thấp cho thấy vấn đề ở phễu chuyển đổi, có thể là do landing page giỏ hàng, hoặc là quy trình mua hàng phức tạp, hoặc là chưa tối ưu quy trình thanh toán. Đấy, hoặc là sai nhóm khách hàng mục tiêu. Ví dụ này, nguyên nhân so với CVR thấp: trang đích không tối ưu, gây khó hiểu hoặc không đáp ứng kỳ vọng khách hàng, tức là không xoáy sâu vào nỗi đau vấn đề của khách hàng. Quá nhiều bước trong quá trình chuyển đổi, tức là tạo cái việc mua hàng hoặc là điền thông tin khó khăn. Đối tượng mục tiêu chưa sẵn sàng để mua, tức là ví dụ như có nhiều bạn này chạy quảng cáo kiểu là kiểu muốn chuyển đổi luôn, nhưng mà khách hàng phải qua giai đoạn nhận biết, cân nhắc, sau đó mới mua hàng, thì chúng ta phải xây dựng phễu marketing nhá. Giải pháp cải thiện này: tối ưu trang đích, giảm thời gian tải, thông điệp rõ ràng nếu như bạn nào chạy website, chạy landing page, chạy dịch vụ đấy. Còn ví dụ mua hàng thì phải đơn giản, kiểm tra và thử A/B, tức là chúng ta tạo ra nhiều cái chiến dịch quảng cáo khác nhau để tăng tỷ lệ chuyển đổi nhé. Tiếp đến là chi phí CPC, cost per click. Ví dụ như chi phí để mỗi lần nhấp chuột, ví dụ nó tính bằng công thức gì ạ? Tổng chi phí quảng cáo chia cho tổng số lần nhấp chuột, đúng chưa? Vậy thì CPC cho biết là chi phí bạn trả ra mỗi lần người dùng nhấp vào quảng cáo của bạn. Đây là một chỉ số phản ánh mức độ hiệu quả trong việc thu hút người dùng từ hiển thị đến tương tác. Vậy thì CPA trung bình nó khoảng từ 0.2 cho đến 0.5 đô, và nó tùy theo ngành hàng nữa nhá, và tệp khách hàng nữa. Nhưng mà nó có một cái là ví dụ như trong trường hợp là CPC cao là do đối tượng của chúng ta quá hẹp hoặc là không phù hợp với sản phẩm dịch vụ chúng ta đang quảng cáo. Thứ hai là content quảng cáo kém hấp dẫn này, chưa đủ thuyết phục để người dùng nhấp vào. Giải pháp chúng ta phải thử nghiệm với nhiều nhóm đối tượng mục tiêu và tối ưu hóa content quảng cáo này, tạo quảng cáo hấp dẫn về tiêu đề, hình ảnh, video sáng tạo, chứ là làm content mới hàng ngày để khuyến khích nhấp chuột vào quảng cáo. Yếu tố số 7, chỉ số số 7 đó chính là CPA, chi phí mỗi hành động, nó được tính bằng tổng chi phí quảng cáo chia số lần chuyển đổi. Vậy thì CPA cho biết thì chi phí trung bình cho mỗi hành động có chuyển đổi là bao nhiêu, ví dụ như là mua hàng, điền form đăng ký hoặc là tải app. Đây là chỉ số quan trọng khi chạy để chúng ta biết được làm chi phí cho một đơn hàng, có một khách hàng là bao nhiêu, ví dụ vậy. CPA trung bình nó tùy thuộc ngành hàng nhé, thì cái này rất nhiều rồi, cái này không cố định được bởi vì mỗi sản phẩm ngành hàng có giá trị khác nhau và CPA khác nhau. Nguyên nhân dẫn đến CPA cao do tỷ lệ chuyển đổi thấp này, CPR thấp, đối tượng khách hàng mục tiêu chưa được tối ưu hoặc chưa đủ sẵn sàng. Đấy, creative tức là nội dung sáng tạo không mang lại sự hấp dẫn hoặc thông điệp không rõ ràng, ví dụ vậy. Giải pháp là tối ưu hóa landing page để tăng tỷ lệ chuyển đổi này, kiểm tra và tối ưu hóa nội dung quảng cáo để tăng CTR và CVR, tập trung vào nhóm khách hàng tiềm năng đã có nhu cầu, ví dụ các bạn có thể sử dụng các chiến lược remarketing, ví dụ vậy. Thì trên đây thì mình đã vừa chia sẻ với các bạn về những cái dữ liệu quảng cáo, chỉ số quan trọng khi chúng ta chạy quảng cáo. Các bạn nhớ xem đi xem lại để chúng ta có thể ứng dụng vào cái hoạt động quảng cáo, và chúng ta biết được nếu như các chỉ số đấy thấp thì chúng ta phải khắc phục điều gì nhé. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong nội dung bài học tiếp theo.